Today I made a video for everyone tour around the mountain from Switzerland. This is from the south of Switzerland. The road connect to the north. Normally we had the tunnel to bus very fast, but now the traffic changed. Now we go on the mountain, and now you can see on the mountain Switzerland with me, tour with me. Xin chào quý vị, các bạn quay trở lại kênh Swiss Việt. Ngày hôm nay gia đình Thư đi qua vùng Thụy Sĩ nói tiếng Đức, và ở phía bắc của Thụy Sĩ. Bình thường á, thì mình phải đi bằng cái tunnel, đường hầm á, đi rất là mau, và bây giờ đường hầm do là có kẹt xe đông quá cho nên mình đi trên đường núi. Cả nhà coi video cùng Thư nha. Đi vượt núi từ phía nam sang phía bắc của Thụy Sĩ. Ở phía nam là Thụy Sĩ nói tiếng Ý, và ở phía bắc là Thụy Sĩ nói tiếng Đức. Đây có một con bò ở trên núi đây. Vượt núi từ nam sang bắc. Đang trên đỉnh núi, chưa tới đỉnh đâu nữa. Chưa tới đỉnh núi. Bây giờ mà còn tuyết kìa, đúng không? Mùa đông là coi như là tuyết phủ đầy núi hết. Này còn sót lại mùa đông nữa. Trên cái đỉnh núi này nè, gọi là vượt núi nè, băng đèo quá đẹp luôn. Ồ, đẹp quá con. Đây là ra nè, thấy không con? Nhìn kìa. Ồ, quá đẹp. Vượt núi băng đèo. Có đường lên đi vòng đỉnh núi.
the top. It's not the top of the mountain yet. Các cờ thị sĩ. This is the mountain very high, and that's why no tree grow up here. You see unrocket and only around no trees here. But you know how high it is mountain? It's not the top yet, only the middle. Huh? It's in the middle. It's more the tunnel. This is more tunnel on the mountain. Tunnel on the mountain, not tunnel underground. Đây là đường hầm trên núi chứ không phải đường hầm ở dưới lòng đất. Trên núi cũng có đường hầm để băng qua cái vượt qua ngọn núi khác nữa. Đây à, đường hầm trên núi chứ không phải đường hầm ở dưới đất. Hiện giờ là Ngài đang ở trên núi, đường vượt núi chứ không phải ở dưới đất nha quý vị. Đang ở trên núi, vượt núi để mình ở phía nam, ở phía bắc của Thụy Sĩ. Thụy Sĩ là hết chiếm tới 70% vùng đồi núi, cả đất nước 70%. Cao quá đến nỗi mà không có cây lên luôn. Mùa đông là coi như tuyết trắng xóa, 3 mét tuyết, cho nên mùa đông là cứ con đường trên núi này không có mở cửa, mọi người đều phải đi bằng. Now we are in the top, in the high up the mountain. Hit the lake on the mountain. On the mountain, as hit small lake here. It's a rocket. Có người đánh trận. Hey, 2,106 meters. This is mountain. About 2,106 meters. Cái ngọn núi này 2.106 mét. Độ cao 2.106 mét. Now we go down the mountain to go to the round. Now we go down. Before we are in the foot of the mountain, to pass the mountain, to go to the north, and now we go down. That's why they make the longest tunnel, about 17 meters. 17 meters. Kilometer. Kilometer. Sorry. Okay. 17 kilometers to connect the south to the north. Bây giờ là đi xuống núi để đi xuống lòng đất để qua bên phía bắc của Thụy Sĩ. Thường á là từ nam qua bắc Thụy Sĩ mình chỉ cần đi một cái con đường hầm 17 km, đường hầm dài nhất Thụy Sĩ. Mình không phải băng núi như thế này. Và lý do hôm nay là có cái sự cố
kia. Mình trên đỉnh núi cao kia, mình đi xuống núi đây.